Là sao? Củi nó còn tươi quá. Chết tôi. Có lý nhé. À, đây. Anthony, oppa, Nicholas. Em mua lúc sáng đấy. Mua lúc sáng đấy. Đây ạ. Hello ghê. Củi nó còn tươi quá à. Ôi đùa. Nó cháy. Em đang bỏ củi nhiều quá. Không phải đâu. Cái củi ở dưới ấy nó còn tươi. Em đi chặt ở ngoài kia về. Anh ạ. Em ngủ dậy xong em đi chặt. Em đi làm về chưa? À hôm nay em được nghỉ mà. Đây này. Thích chưa? Bây giờ nó mới cháy này. Bây giờ nó mới cháy. Oppa tabi không muốn. Trời ơi. Nó cháy đùng đùng rồi. Mà chưa có. Nó cháy đùng đùng rồi mà chưa có thịt đâu. Anh ăn cơm chưa? Oppa bảo cái gì vậy? Kiểu này không dán đâu. Dán thịt trước đi, cho nó lửa nó nhỏ đã. Trời ơi, khóa đi ra đâu vậy? Khóa đi đâu vậy? Stefan. Vâng. Stefan. Welcome to cook eating. Good morning. Thế rồi nó cháy to quá. Bụi hết vào nhà luôn. Stefan, I'm cooking spring roll. Did you sleep well? Tí nữa lửa nhỏ em mới sẽ dán cái món kia. Nó cháy mất. Lát nữa lửa nhỏ em sẽ dán cái món
Cuốn thì cuốn. Anh ạ. Wow. Hello my wow. Em mua lúc sáng đây. My Stephen, my Joel, thank you so much. Take your time. I'm cooking này. Cuối cùng nó cũng cháy. Nó cháy rồi. Không biết héo cái rau không? I sleep. Okay, thank you. Yeah. Anh ơi, nó có cháy cái cây không? Ui, nếu mà cháy cái cây là xong đấy. Nó mà cháy cái cây là xong đấy. Nướng BBQ ở đây nhá. Ui, chiến thật. Nó cháy mạnh thật. Mãi nó không cháy được. Anh biết vì sao mà nó cháy to không? Anh biết vì sao mà nó cháy to không? Em cho cồn vào đấy. Anh ạ. I leave it around. Em cho cồn vào đấy. Cho nó cháy to hơn. Thank you my Joel, thank you so much. Thank you support Moon. Ngon quá. Cún ơi, dẫn con sang đây. Cún. Cún ơi. Thank you so much. I do spring roll. I do spring roll. Đây này. This one. This one. Đây. Lá lốt với lại lá xương sông ấy anh. Nóng quá. Thank you so much. Lần đầu tiên khai trương cái bếp này anh ạ. Cuốn nó dình ăn. Không biết lần sau này đang đun mà không được châm cồn đâu, nó cháy, nó bùng lên, nó cháy tay cháy mặt đấy anh ạ. Hello anh Ken. Ở chỗ em có đẹp không? Đây. Nhá, mix đừng á. Bỏng đấy con. Bỏng đấy. Thank you so much. Đây này. Ở chỗ em này. Thank you. Đấy. Thank you my y'all, thank you my Stephen, thank you my Roger. Đây anh. Ở chỗ em đấy. Đóng cửa lại khỏi nó. Thôi kệ nó. Vườn của nhà em này. Từ đã. Đúng rồi. Vườn rau của nhà em nè. Thank you. Méo mèo. Mẹ ơi á. Chị á. Đấy vườn rau em trồng đấy. Cái chỗ này để trống này để đáng nhẽ là làm bể bơi. Nhưng mà thôi để làm nhà vậy. Ôi ra đi đâu á? Đi đâu mất tiêu à?
cháy to lên. Cháy to thế này thì không dán được đâu. Cho bé. Bây giờ nó có củi nóng rồi, nó cháy được. Để em cuốn đi ra đi. Cuốn đi ra đi, đừng bỏng chết đấy. Không đùa được đâu. Mua đi cuốn thịt đã. Cuốn thịt xong với rán thịt được. Từ đó. Chờ em chút nè. Cho thịt vào trong cái bát đã. Cất thịt vào trong cái bát đã. Can smell the food. Yeah. Ăn đi. Sao ăn chưa ăn cơm? Tối rồi mà sao chưa ăn cơm? The food smell very good, so dog coming. Yes. Many baby dog. 8 baby dog. Stephen ạ. 8 con chó con tất cả. Con chó mẹ đấy nó đẻ ra được 8 con chó con. Stephen. Này anh đi ạ. Oppa. Đây là xương sông. You eat later. Stephen nè. I put the meat in here. Cuộn lại. For like this. Đây. Cái lá này không biết nước ngoài người ta có làm thế không anh? Chỉ có người Việt Nam sang nước ngoài mở nhà hàng rồi người ta sẽ làm thế nhờ. Anh nhờ. Đây. Stephen, what country do you have? What country do you have, princess? Đây là lá xương sông này. Stephen, before I show for you, I sitting over there. Have a listen. I talk with you. I make meat and roll. Cháy rồi. Cuộn cái lá xương sông lại. Anh ạ. Anh thử ăn lá xương sông bao giờ chưa? Anh ăn đi. Cuộn như thế này.
cũng chưa ăn nó. Hello Ngọc Anh. Ngọc Anh hôm nay có chạy xe không? Lát nữa anh có ăn thử không? Anh có muốn ăn thử không? Cái bếp này xịn sò hết nhờ. Làm đồ nướng được luôn. Em quên mất em để cái giá lên. Nào. Em đang dán. Dán từ test xem. Bạn ấy không biết đi. Đấy. Cái lá này để cuộn ăn đấy. Thơm lắm này. Mới được có 2, 4, 5 cái. Trời ơi. Đáng ra là em cuộn ra đĩa trước. Chứ cái này nó đang cháy. Anh ơi, đố anh biết chín chưa? Chưa chín đâu anh. Sao vào thôi. Không biết lửa này nó đang quá to. Lửa nó to là nó cháy. Tắt hết rồi. Hài đấy. Nó lại chưa đun lần nào cái bếp này nên em không biết. Nó bị tụt cái gì nhỉ anh nhỉ? Tụt than của nó xuống đáy nên nó làm cho không cháy nữa. Lá xưa không. Bắt đầu lại cháy to rồi. Chết luôn. Thôi nó cắn con nó rồi. Con cún kìa. Thôi thật. Mẹ đi cắn con. Đấy. Cắn con. Nó đẻ lứa đầu. Con cún đấy nó đẻ lứa đầu anh. Để tao có trời có đất luôn. Sắp được ăn rồi đấy anh ạ. Hết rồi. Bởi vì nó có nước ở là cái lá đấy.
đi. Không biết nói làm sao. Anh đi ạ. Anh đi, ông ấy bảo cái gì em không hiểu luôn. Bảo em cái gì không hiểu luôn. Hết củi rồi. Xong luôn rồi. Bây giờ chỉ còn một củ bé thôi. Củ này thôi. Thế fan bảo cái gì? Đấy. Mới đi biết rồi. Khói không nhìn thấy gì luôn. Anh ơi, khói không nhìn thấy gì á? Cô đi chợ đấy. Dạ. Dầu ô liu hoặc bánh xe iốt là tốt nhất á. Bụi. Sắp ăn được. Ê rồi, em đang cuốn thịt với la lốt để thành bóng đêm. Sắp thành bóng đêm rồi. Best oil nó thế đó. Bếp lửa cháy đỉnh vết. Ôi thôi, ngừng rồi, hết cháy rồi. Hết cháy rồi. Phải đi rửa chảo đã. Hết cháy rồi. Em phải đi rửa chảo đã.
Trời ơi, khỏi rồi. Lại cháy tiếp. Có thể cháy được. Từ đã cho nó khô chảo đã. Còn có mấy miếng nữa đâu. Good morning. Đi về chưa anh? Lá xương sông này này. Ai bút cái dầu ăn này không mà. Cái mỡ này không mà. Stephen. Hello, sweet time. Gì rồi à? Nào. Em quấn cả lá lốt cả lá xương sông luôn. Thế ạ. Pha cồn này. Tiểu pha cồn này. Cái này nó cháy nhanh lắm. Thank you, Stephen. Sắp hết rồi. Thế to quá à. Cái củi này không điều chỉnh được nữa đâu. Như bếp ga đâu. Vậy nên là phải củi gỗ thôi. Con mèo đi đâu rồi? Vẫn còn đầy lá mà hết thịt rồi. Yeah, I'm cooking. Dùng mỡ heo.
cái củ này là hết thịt luôn. Cái củ này là hết cái thịt luôn. Lúc nãy đàn cuốn của nhà bà bên cạnh đi sang đây, đi theo mẹ ra ngoài này ăn. Hello anh Cam. Cái lá lốt ở ngoài em hái ngoài vườn này. Yeah. Thank you em. Bye bye. Hết rồi. Yeah, thank you anh. Hết rồi. Kia này. Nhìn cái thân này. Oppa này. Go girl. Oh, Moon don't know how to cook. I try to cook. Từ đấy về Moon vấn hài. Cái miếng thịt nó giống như người Moon vậy luôn. Miếng thịt này. So Devin, do you want to try to eat Oppa? Do you want eating?
this one. Okay. Welcome to my room, Moon. Cái lá này này, Steven, I cut in my garden, no? Oppa bảo cái gì Oppa? Tôi đói và muốn ăn. Yeah. Anh mua được chưa? Stephen, Oppa, anh. Mì ngon. Ngon. Very ngon. Very delicious. Steven, I take this one for economics. Đây nè, cái lá này nè. Do you remember before I tell you? Do you remember? I tell you I cut this one and I'm cooking. Anh mua về chưa anh? Cho ăn thử. Ăn rồi mà. Em đang để cho nó giòn. Anh muốn cái nào? Đây, miếng này nhá. Cái miếng này là cái lá đó. Còn cái miếng dài dài này là lá lốt. Cái miếng tròn tròn đây, đây cũng là lá lốt. Ngắn ngắn như thế này là lá xương sông. In your green moon. Đó. Thơm lắm ra luôn. Hết thịt mất rồi. Vẫn còn lá mà hết thịt rồi.
Hôm nay anh cuốn thử một coi. Ngon lắm. Có vào trong nhà đã. Phải ruồi á. Ăn ạ. Rồi đã ngon. Cà phê ra. Đùa trêu em. Đây, một đĩa đây, ăn đến mai vì hết anh ạ. Hướng dẫn màn rồi. Chỗ này để đây cũng hợp lý nè. Để chỗ này cũng hợp lý này. Cho nó nguội đã. Nguội đã vì tôi dọn được tại vì nó là nhôm bóng lắm á. Không đùa được đâu. Ok. Anh mua được chưa? Anh có mua được không anh? Như em trồng hành garlic, no, cái gì ấy? Hành là cái gì không biết, tỏi biết là garlic. Hôm nay hai đứa này nó nghe thấy nhà người bên kia nó nghịch từ trưa, cả trưa nó sợ, nó không gọi, nó không vào nhà, nó không vào, người ta cứ tè tè. Trưa nay ngủ được có một tí à. Stephen bảo gì Stephen? Một chút bếp của tôi trên máy giặt Roboto lau sàn nhà bếp. À, thế hả? Đau đầu á? Bóp ở đây này, lấy ngón cái bóp vào chỗ đoạn này, bên này nữa. Uống nhiều nước vào để nó giải độc anh. Nhưng mà cứ bóp vào cho nó giãn dây thần kinh thôi, nó đỡ đau đầu. Đau đầu khó chịu lắm anh ạ. Còn đây là Stephen. Did you have a breakfast? Did you have a breakfast? Phải chặt cành mít ra cho nó phơi khô đi để đun. Và củi nó chỉ là một khúc ngắn thôi, với đút vào được anh. Ăn nhờ. Cái bếp đấy cũng tiện lợi.